sẻ cách đệm và chạy hợp âm bài Hãy Hát Lên. Bài này chúng ta đệm hợp âm đô thăng thứ, điệu techno. Bây giờ chúng ta bắt đầu. Ta đánh nốt gốc vào phần sa bên đôi của trống. Ta đánh nốt gốc của hợp âm đó vào phần sang bên đôi của trống. Bây giờ chúng ta đánh chậm phần bài hát. Bài này phần phi khúc chúng ta chơi điệu techno. Phần này chúng ta chạy từ âm chủ quả bậc 4, mi giảm, mi và pha thăng. Chỗ này chúng ta chạy bậc 5 về hợp âm chủ, la giảm.